Và xin chào các bạn quay trở lại với thủ đô Tokyo của Nhật Bản. Và trong hành trình ngày hôm nay, Lại Cái Chân sẽ đưa các bạn đi thăm một vài quán cà phê đặc trưng tiêu biểu và có lẽ là độc nhất vô nhị chỉ có ở Nhật Bản. Để chúng ta sẽ bắt đầu hành trình ngay bây giờ. Các quán cà phê có tên gọi là Maid Cafe, hay còn có nghĩa là cà phê hầu gái, là những quán cà phê mà các cô gái trẻ là những người phục vụ và mặc đồ như những người hầu gái. Khách vào đây sẽ được gọi là các ông chủ, và đây chắc chắn là một cái sản phẩm có lẽ là chỉ có ở Nhật Bản. Và bây giờ chúng ta sẽ vào thăm một trong những quán như vậy. Và các bạn không thể ngờ được rằng là người Nhật có những ý tưởng có thể là kỳ cục, có thể là thú vị, có thể là rất là sáng tạo, tùy vào cái nhận định của các bạn. Và bây giờ chúng ta sẽ bắt đầu hành trình chúng ta thăm những quán cà phê rất là đặc biệt ở Tokyo, Nhật Bản. Đây là trong khung cảnh của cái quán cà phê mà được phục vụ bởi những cô gái trẻ, xinh và ăn mặc như một nhân vật hoạt hình của Nhật Bản. Recommend menu, メイドのフリフリミックスジュース、レコメンデーション、メイドシェイキングジュース、カラーチェンジ、ジュースメニュー、フードメニュー、レコメンドメニュー、オムライス、デコレーション、ケチャップデコレーション。What is Kyun? What is Kyun? It's A joke? A joke. あ、キュン。これですね。キュン。あ、これ？Okay. I want to write your name on this card. So. You want my name on the card? Yeah. So member's card. So what's your name? Princess Mori. Nice to meet you. Và khi vào đây thì các cô gái phục vụ sẽ ra để viết tên bạn vào. Bên trái là tên của mình, còn bên phải là tên của cô gái sẽ phục vụ. Và các bạn nhìn thấy các bạn có thể biết tên Lại Cái Chân là gì. Vào đây thì các bạn phải trả bằng đơn vị tiền tệ là Kyun. Và khi hỏi Kyun là cái gì thì thực ra đây là một cái, có thể là một cái tên rất là tếu, tên hài của người Nhật người ta gọi thôi. Và một Kyun bằng một yên, đại khái là nói chung là trả bằng yên bình thường, nhưng mà tên gọi ở đây sẽ là Kyun. Thức ăn đồ uống ở đây thì không có nhiều lắm, chủ yếu vào đây chắc là để có thể là vui một chút thôi. Và trong 60 phút đầu tiên ở đây thì các bạn phải đặt một thức uống với giá là 880 Kyun, có nghĩa là 880 yên. Và sau khi 60 phút này kết thúc thì người ta sẽ tính tiền cho 30 phút tiếp theo. 30 phút tiếp theo giá sẽ là 440 kun. Và điều đó đồng nghĩa việc rằng là cứ 30 phút thì các bạn phải đặt một đồ uống để tránh bị tính tiền không. What's your native language? Vietnam. Vietnam. No. Oh. Vietnam. Do you know Vietnam? No. No? English okay? English okay? English okay. Và bây giờ cô gái này cô sẽ cho một câu thần chú để cho thức uống này ngon hơn, và để cho cái việc mình đến thăm cái cửa hàng này nó càng nhiều điều đặc sắc hơn. Để chúng ta xem một cái điều đó là cái gì nhá. Rất vui đúng không ạ? Nhưng không hiểu là họ nói gì. Các bạn nào biết tiếng Nhật thì làm ơn hãy dịch hộ xem cô gái vừa rồi nói cái gì và câu thần chú đó có nghĩa gì.
Và hy vọng thức uống này là bây giờ cũng sẽ ngon hơn so với câu thần chú đó. Lúc đầu uống ở đây thì phải nói thật lòng nó không có gì đặc sắc cả. Tuy nhiên một cái trải nghiệm cũng khá là thú vị ở Nhật Bản, đúng không ạ? Và các bạn nào mà muốn ngắm các cô gái Nhật rất là trẻ trung xinh xắn thì có thể đến quán này để thưởng thức. Và tiếp theo chúng ta sẽ tới một cái quán cà phê hoặc là cái nhà hàng, có lẽ là cái quán mà rùng rợn nhất thế giới, là quán cà phê Macaron. Quán cà phê rất kinh dị nằm trên tầng 7 của một tòa nhà ở một quận khá trung tâm ở Tokyo. Và khi vào đây thì cái cảnh đầu tiên là cảnh rất là rùng rợn, và chúng ta sẽ được đón tiếp bởi một vị Dracula, một vị Macaron. Đây là phong cảnh xung quanh cái nhà hàng này. Cái nhà này không to lắm và cái không khí là mang đậm một màu sắc rất là tai tóc chết chóc. Những hình là quan tài, đầu lâu xương chéo, kể cả các món ăn cũng vậy. Cảnh tượng không khí đều rất là ma mị, mờ mờ ảo ảo. Tên của món ăn cũng rất là kỳ quái và mang đặc tính Macaron. Ví dụ như món này là món máu của Dracula. Thức uống ở đây thì người ta nói là không đặc sắc lắm. Đồ uống rất là ngọt và chủ yếu là đá và đường, không có gì hết. Tuy nhiên cái không khí ở đây là không khí đúng là có 102, rất là rùng rợn. Bạn thấy kể cả thực đơn rồi tất cả các món ăn cũng được trình bày một cách rất là Macaron. Và trong con phố khá là yên tĩnh thanh bình ở thủ đô Tokyo có một cái quán rất là độc đáo. Bây giờ mình đang đứng ở cái quán đó, đó là quán cà phê Ninja. Các bạn hãy xem đây. Đây là cái cách bài trí bên ngoài của quán cà phê này, và bây giờ chúng ta sẽ vào đấy để tìm hiểu bên trong quán cà phê này có gì đặc biệt nhé. Chúng ta bắt đầu vào. Konnichiwa. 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 Welcome to Asaki Cafe. Okay. Các bạn hãy xem những cái người phục vụ rất là đặc biệt ở đây, mặc đồ trong trang phục của ninja. Nói chung là Ninja old Japanese paper. We call makimono rolling paper. Makimono. Yes, yes. That's right.
writing in menu. Đây hóa ra là cái thực đơn cũng rất mang phong cách của ninja đúng không ạ? Bây giờ chúng ta sẽ vào thưởng thức các món ăn trong quán này. Okay, Xin please. lỗi. Sorry. Almost wait. Ừ. Wait. Okay, this is main ninja store. In menu, ninja mission, ninja training. This is ninja training, shooting star, shuriken, products, and sword training. And costume, ninja costume. And meat, milk, and drink. Đây là toàn bộ thực đơn của cái quán cà phê Ninja rất là đặc biệt này. Ở đây có rất nhiều gói các bạn có thể lựa chọn, gồm nhiều cái chi tiết khác nhau. Ví dụ như là một gói Kotaru là giá 3.500 yên, là bao gồm cả một đồ uống và một khóa huấn luyện, khóa học về ninja. Hoặc là gói Jiraya là 4.900 yên, bao gồm cả một đồ uống, một khóa huấn luyện và mượn cả đồ, và bạn có thể mặc thêm đồ của ninja để biểu diễn ở đây luôn. それでは参ります。ほっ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  Thank you so much. Arigato. Thank you. Đây là toàn bộ cái trang thiết bị trong quán ninja này. Kiếm ninja. Rất tiếc là không biết biểu diễn đường nào hết, nên là bạn nào mà thần tượng ninja thì có thể đến đây. Quán rất là phù hợp. Đây có rất nhiều loại kiếm. Và những cái hình tượng, những cái biểu tượng khác nhau của Nhật. Kiếm to, kiếm nhỏ đều có cả. Chào mừng các bạn đến với quán cà phê Ninja rất đặc trưng ở Tokyo. Và chúng ta sẽ tiếp tục hành trình trong cái quán này. Sẽ còn nhiều điều thú vị đang chờ đợi chúng ta ở đây. Và việc đầu tiên bây giờ là phải mặc một số cái trang phục của ninja vào để biểu diễn, hoặc là chính xác hơn là để học một vài đường ninja cho các bạn xem ở trong cái quán cà phê ninja rất là đặc biệt này. Và đây là cái đội trên đầu như này, cái đai đội đầu như này, bên trên có chữ ninja. Và bây giờ đã sẵn sàng để học một vài đường ninja cho các bạn xem. Fox. Yes, Fox mask. Đây là giáo viên dạy ninja của mình ngày hôm nay. Tên là, dịch ra tiếng Anh có nghĩa là con cáo. Và bây giờ bạn sẽ dạy mình một vài đường về ninja. Okay, the first the ninja pose lecture, okay? Okay? The two hand, please. Yes. Ninja pose. Ninja Yes. pose. Left hand up. Yes, right hand down. Yes. Okay. Ninja pose. Đây là cái kiểu ninja pose. Ok. Ok. Thank you.
cho kiếm vào lại cái đai đây. Bây giờ chúng ta sẽ nói một chút về cái thức uống ở cái quán Ninja này. Cái đồ mình đặt đây là món thức uống matcha. Matcha là một thức uống rất nổi tiếng ở Nhật. Cũng khá ngon. Nhưng mà nói chung đồ uống ở đây thì cũng như mọi các quán cà phê khác thôi, nhưng mà cái sự đặc biệt thì các bạn như đã thấy rồi đấy. Phải nói là rất đặc biệt nữa là khác. Và nếu các bạn nào mà là fan của Ninja thì đừng bỏ qua cái quán này mỗi khi tới Tokyo. Và có lẽ cái quán này chỉ có ở Nhật thôi, không có đâu cả đâu. Và tiếp tục cuộc hành trình của chúng ta sẽ tới một cái quán cũng rất là đặc biệt để ăn tối. Quán này mở từ 5 giờ chiều và cái trang trí ở quán này cũng độc nhất vô nhị. Và nếu các bạn đã từng đọc truyện Alice ở xứ sở Diệu Kỳ thì không thể quên được những hình ảnh này. Và đây là cái quán mà được trang trí theo chủ đề như vậy. Bàn ăn có một quyển sách Alice ở xứ sở thần tiên và những nhân vật trong cái chuyện cổ tích đó. Quán này rất đông khách mà không chỉ trẻ con mà người lớn cũng tới đây rất là đông. Có một gì đó rất là đáng yêu. Ngay ở trong nhà vệ sinh ở quán này cũng được trang trí theo phong cách Alice ở xứ sở Diệu Kỳ. Còn giá cả ở đây thực lòng mà nói thì cũng cao hơn một chút so với những quán khác. Tuy nhiên, bây giờ lát chúng ta sẽ xem chất lượng của đồ ăn như thế nào để đánh giá. Arigato. Và tất cả các cái đồ uống và các món ăn ở đây đều được trang trí có hơi hướng, có những chi tiết liên quan đến câu chuyện cổ tích Alice ở xứ sở Diệu Kỳ. Ví dụ, cái đồ uống này thì các bạn có hình dung ra đây là cái gì không? Và các bạn hãy thử cho trí tưởng tượng của mình bay bổng để tưởng tượng xem đây là hình cái gì. Có một cái món rất đặc biệt đây là mỗi bàn sẽ được cho thêm một cái giống như sữa đặc, một loại sữa đặc vào một cái bánh, và cái bánh biscuit như này để ăn. Và như cô bồi bàn vừa nói, khi ăn thì cái bánh nó sẽ tan chảy ra, và vậy mà ăn rất là phải cẩn thận, nhỏ nó sẽ vỡ nhỏ ra thành từng mảnh. Và như là trong câu chuyện Alice ở xứ sở Diệu Kỳ, bánh biscuit là một loại sốt. Sốt này không phải là sữa đặc có đường mà là một loại sốt mà có cái mùi vị giống ngô. Có vẻ như là sữa ngô thì đúng hơn, chắc là sữa ngô, đúng rồi, đây là ngô. Mặc dù giá ở đấy cũng khá là cao, nhưng mà khi mà vào đây thì là mỗi khách phải trả một cái lệ phí trả cho bàn là 550 yên. Đây là cái phí cộng vào cái giá mà chúng ta sẽ đặt đồ ăn. Arigato. Và đây là cái món ăn tối của mình hôm nay. Trang trí rất là điệu đà, cũng đáng yêu. Đây là chú thỏ rất nổi tiếng trong câu chuyện Alice ở xứ sở Diệu Kỳ. Và bây giờ thử ăn chú thỏ này xem có ngon không. Chú thỏ này được làm dưới dạng mì spaghetti của Ý. Đồ ăn thì cũng không Nhật lắm, nhưng mà quán này cái chủ đề quán này cũng không Nhật, do vậy mà chúng ta vào đây để thưởng thức cái sự đặc biệt này, để trải nghiệm cái sự đặc biệt này. Mì spaghetti nếu mà nó đúng ra thì chưa chuẩn lắm, tại vì ở đây họ còn thiếu một cái loại gọi là loại parmesan, là một cái loại format khô xong mài ra rồi rắc lên đây thì nó đúng kiểu hơn, đúng kiểu mì spaghetti của Ý hơn. Tuy nhiên đây thiếu cái đó. Thôi, mì spaghetti ở Nhật chỉ có thế thôi, và quan trọng là chúng ta vào đây để
để trải nghiệm những cái rất là đặc biệt ở quán này. Và đây là hình một chú thỏ, hai cái tai rất đáng yêu đây. Và chú thỏ này cũng được làm từ một loại sinh tố xoài, có một chút kem. Theo khẩu vị của mình thì không ngon lắm. Đây khá là nhiều đường, khá là ngọt, có một chút thơm, nhưng mà ngoài ra thì không thấy có nhiều sinh tố xoài trong này lắm. Chủ yếu là cái chất gì đó tạo ra cái vị ngọt và một chút kem này thôi. Và rất nhiều đá, ngoài ra không còn cái gì khác nữa cả. Và ngay giữa thủ đô Tokyo có một quán cà phê mà khi vào đây các bạn sẽ không nghĩ đến là quán cà phê. Và hiện nay mình đang đứng ngay trước cổng quán cà phê đó, để chúng ta sẽ vào xem bên trong có gì thú vị. Trước khi vào chơi với các bạn động vật đây thì phải khử trùng tay. Vào đây các bạn có thể mua nhiều gói khác nhau, ví dụ gói 30 phút giá là 1.500 yên, 45 phút là 2.300 và gói 60 phút giá là 3.000 yên. Và sau đó thì là sẽ được phát một cái tờ giấy như này đeo vào cổ. Trong này có thông tin là khi nào bạn hết giờ thì các nhân viên sẽ thông báo. Bạn trồn này rất là xinh, các bạn thấy không, là nó đang phát ra một cái tiếng động nào đó và cô nhân viên này có bảo là nó đang nói. Lần đầu tiên được nhìn chú trồn này, được sờ mó, tại vì chú trồn này được nhìn rất nhiều trên TV rồi trong chương trình Thế giới động vật, nhưng mà đây là lần đầu tiên được sờ và được nâng niu chú này, rất là đáng yêu. Và đây các bạn có thể được nâng niu và được sờ nắn các chú trồn này. Ngoài những chú trồn ra thì ở đây còn có cáo. Là chúng ta sẽ vào xem. Và riêng bạn khỉ này thì là không được phép sờ, chỉ có được ngắm thôi. Bạn này đang nằm, bạn này đang co người vào để ngủ, trông không thể đáng yêu hơn nữa. Thật đáng yêu. Và đương nhiên là các bạn đừng quên đây là một quán cà phê rồi, và đương nhiên là các bạn có thể đặt các đồ uống ở đây. Nhưng mà như các bạn thấy thì vào đây mọi người đều là bận rộn với những chú động vật rất là đáng thương này, nên là hầu như không có ai uống cả, mọi người quên cả việc uống. Và đi chơi với động vật là chủ yếu. Và nhân vật tiếp theo chúng ta sẽ vào để cưng chiều, đó là bạn cáo, cũng đang nằm ngủ một cách rất là đáng yêu này. Cáo cũng là động vật mà chắc hẳn là các bạn cũng đã nhìn rất nhiều trên TV, nhưng mà giống như mình chưa bao giờ được sờ vào một chú cáo thực thụ như thế này. Bạn cáo này có vẻ như đang ngáy ngủ như vậy mà không thích cho bế. Đúng là ở Nhật Bản mọi cái đều có thể diễn ra. Nếu mà nhìn những hình ảnh này chắc các bạn nghĩ là mình đang là một sở thú nào đó, chứ không nghĩ rằng đây là một quán cà phê ngay ở giữa thủ đô Tokyo. Rất là đáng yêu đúng không ạ? Cực kỳ đáng yêu, nhỏ nhắn xinh xắn, lông mượt. Và tiếp theo chúng ta sẽ chơi một chút với bạn nhím này. Nhím cũng là động vật mà mình cũng nhìn thấy rất nhiều ngoài thiên nhiên, tuy nhiên cũng chưa bao giờ được sờ mó tận tay một chú nhím như này. Và trước khi được chạm vào chú nhím này, các bạn phải đeo găng tay để bảo vệ cho chú nhím. Chú này có vẻ đang rất xấu hổ và cứ chui vào bên trong để giấu mặt đi. Chú nhím này rất là nhỏ, trông mõm như một mõm chuột, và tai cũng giống tai chuột luôn. Trông một mấy cái răng trông rất buồn cười. Các bạn nhìn cái răng.
Quán cà phê được trang trí màu hồng, có một gì đó rất là trẻ trung và xì tin. Và như bạn thấy ở đây không chỉ có các em bé mê mẩn với những chú động vật rất đáng yêu này, mà còn có rất nhiều người lớn. Chú trồn kia đang tưởng là mình đang sống giữa thiên nhiên, cây cỏ hoang dã, vậy mà có vẻ như đang tìm cách là đào đất, nhưng mà rất tiếc ở đây là không được, không thành công.